Xin chào các bạn, hôm nay là ngày 19 tháng 11 năm 2024. Mình tiếp tục tập violon mỗi ngày khoảng 10 phút. Do, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol.
các bạn, vậy là mình kết thúc bài tập biology ở đây. Chúc bạn buổi tối ngủ ngon. Good night, see you again.